Trong cuộc chiến kéo dài 1/4 thế kỷ chống thực dân Pháp xâm lược, Việt Nam đã từng có một thắng lợi lớn, làm phá sản kế hoạch đánh nhanh thăng nhanh của Pháp. Đó là trận Đà Nẵng năm 1858. Chiến thắng này gắn liền với tên tuổi một vị anh hùng dân tộc, Nguyễn Tri Phương. Ông là một đại danh thần thời Nguyễn. Nếu trong thời Bình, ông có công khai hoang, lập ấp, lập đồn điền, giúp nhân dân 6 tỉnh Nam Kỳ an cư lạc nghiệp, thì trong thời chiến, ông là một con người mà cuộc đời gắn liền với chiến tranh bảo vệ Tổ quốc. Từ Đà Nẵng đến Gia Định, Hà Nội, nơi nào ác liệt nhất, nơi đó có Nguyễn Tri Phương. Nguyễn Tri Phương sinh năm 1800, mất năm 1873 tại xã Điền Lộc, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Tên thật của ông là Nguyễn Văn Chương. Nhưng từ năm 1850, ông được vua Tự Đức cải tên thành Nguyễn Tri Phương, hàm ý nói về một con người nghĩa dũng, nhiều mưu trước. Ông không xuất thân khoa bảng như các công thần khác. Ông sinh ra trong một gia đình nông dân khó khăn, nhưng nhờ trí thông minh và ý chí tự học tự lập cao đã làm nên sự nghiệp lớn. Ông lần lượt giữ nhiều chức vụ trọng yếu trong suốt 3 triều Minh Mạng, Thiệu Trị, Tự Đức. Năm 1832, ông được sung vào phái bộ sang Trung Quốc tìm hiểu việc thương mại. Năm 1835, ông nhận lệnh vua Minh Mạng vào Gia Định, bình định các vùng mới khai hoang. Chính thời gian này, ông đã lập được 22 đồn điền và 100 làng liền kề nhau. Ông còn có tầm nhìn xa khi đề xuất xây kho tích trữ lúa gạo phòng khi mất mùa hoặc phục vụ cho quân đội. Năm 1840, dưới triều vua Thiệu Trị, ông được cử làm tổng đốc Long Tường, tức là Vĩnh Long và Định Tường. Tại đây, ông dập tan được các toán giặc cướp nước ngoài vào quấy phá. Tháng 5 năm 1844, ông làm tổng đốc An Hà, tức là An Giang và Hà Tiên. Ông có công đánh bại quân Simla, bình định Cao Miên, ổn định hoàn toàn vùng biên giới Tây Nam. Năm 1853, ông được thăng điện hàm Đông Các đạo sĩ, rồi lãnh chức kinh lược sứ Nam Kỳ. Kể từ đây, ông trở thành vị tổng chỉ huy quân đội triều Nguyễn chống lại quân Pháp xâm lược, lần lượt ở các mặt trận Đà Nẵng, Gia Định và Hà Nội. Ngày 1 tháng 9 năm 1858, tàu chiến Pháp Tây Ban Nha nổ những phát súng đầu tiên đánh Đà Nẵng, mở đầu quá trình xâm lược Việt Nam. Lực lượng của địch bao gồm 3.000 quân, được bố trí trên 14 tàu chiến, trang bị 50 khẩu đại bác, có sức công phá lớn, lực sát thương cao và các vũ khí khác. Quân đội nhà Nguyễn có cả thảy 4.000 quân tinh nhuệ cùng với quần chúng nhân dân ủng hộ, các pháo đài và đại bác, cùng với các vũ khí thời phong kiến. Với ưu thế quân sự, Pháp nhanh chóng chiếm được bán đảo Sơn Trà chỉ sau một ngày. Vua Tự Đức liền điều ngay Nguyễn Tri Phương, võ tướng số 1 của ta lúc đó, ra làm tổng đốc quân thứ Quảng Nam. Nguyễn Tri Phương đã thực hiện chiến thuật ứng phó dựa vào sức dân với hai biện pháp chủ yếu. Thứ nhất, thực hiện vườn không nhà trống để dân không bị bắt lính, để cô lập và triệt đường tiếp tế lương thực cho Pháp. Thứ hai, huy động quân dân đắp lũy để bao vây địch ngoài mé biển, chặn không cho chúng đi sâu vào nội địa. Một hệ thống phòng tuyến gồm nhiều hầm xích sắt dưới cắm trong, trên phủ cát và chướng ngại vật ngụy trang được dựng nên. Một viên tướng trong quân đội Pháp phải thừa nhận, thành lũy của Nguyễn Tri Phương dựng mau như nấm mọc, hễ chỗ nào có lối đi là có ngay chiến lũy ngăn cản. Dưới lòng sông Hàn, ông dùng xích sắt chắn ngầm ngang lòng sông để tàu chiến không thể vào sâu trong đất liền. Các nhánh cây, rào gỗ cũng được dựng nên trên khắp lòng sông Hàn nhằm cản bước tiến của địch. Ông cho quân phục kích, vây ép, đánh tỉa để tiêu hao sinh lực địch khi chúng đi tuần hoặc đi săn ở nơi vắng vẻ. Chiến thuật của ông đã phát huy hiệu quả. Sau 5 tháng chiến tranh, Pháp hầu như dậm chân tại chỗ. Khó khăn của chúng mỗi ngày một tăng thêm. Không hợp khí hậu, binh lính bị ốm đau, chết khá nhiều, thiếu thuốc men, thiếu lương thực. Pháp rơi vào cảnh tiến thoái đều khó. Cuối cùng, tướng giặc Genuệ đã quyết định chỉ để lại Đà Nẵng một lực lượng quân sự nhỏ bé để cầm chân quân đội triều Nguyễn, còn lại lợi dụng gió mùa kéo vào đánh Gia Định. Tháng 2 năm 1859. Như vậy, kế hoạch đánh nhanh thắng nhanh của Pháp đã hoàn toàn phá sản. Với chiến thắng ở Đà Nẵng, Nguyễn Tri Phương trở thành vị tướng đầu tiên giành thắng lợi trong công cuộc chống xâm lược từ phương Tây, và đây cũng là thắng lợi duy nhất trong hơn 1/4 thế kỷ chống xâm lược của quân và dân Việt Nam từ năm 1858 đến năm 1884. Đó là chiến thắng của khối đoàn kết toàn dân mà đứng đầu là Nguyễn Tri Phương. Chính bản thân tướng Genuệ cũng phải thừa nhận quân đội ở đây rất dũng cảm và không thể không công nhận rằng một cuộc chiến tranh chống nước này còn khó hơn là một cuộc chiến tranh chống Vương quốc Trung Hoa. Ngày 17 tháng 2 năm 1859, Pháp chiếm thành Gia Định. Năm 1860, vua Tự Đức sung chức Gia Định quân thứ cho tướng Nguyễn Tri Phương trong coi việc quân sự ở miền Nam. Với chiến thuật
phòng ngự cố thủ, Nguyễn Tri Phương đã chỉ huy xây dựng đại đồn Chí Hòa, còn gọi là đại đồn Kỳ Hòa ở phía tây nam thành Sa Định, thuộc làng Chí Hòa xưa vào năm 1860. Đây là một hệ thống đồn bốt lớn nhất nước ta lúc đó, đồn dài 3.000 m, rộng 1.000 m. Vách thành được xây bằng đá ong và đất sét, dày 2 m, cao 3,5 m, có nhiều lỗ châu mai, gai góc chằng chịt. Ngoài thành có hào sâu ngăn cách, cắm nhiều rào tre, trong và các cạm bẫy khác. Nhà bác Pháp Maxim Weber cũng phải thừa nhận, đồn Kỳ Hòa là chiến lũy vĩ đại. Tháng 10 năm 1860, sau khi giành thắng lợi tại Trung Quốc, Pháp đưa quân trở lại chiến trường Việt Nam, thực hiện âm mưu mở rộng xâm lược nước ta. Mục tiêu đầu tiên là đại đồn Chí Hòa. Về lực lượng, quân Pháp có khoảng 5.000 quân với 50 chiến thuyền, trong đó được trang bị đại bác, súng trường, lựu đạn. Quân ta có 12.000 quân trong đại đồn Chí Hòa và 150 khẩu đại bác các cỡ, gươm, giáo, súng hỏa mai, voi chiến. Đây là đại bác của Pháp, còn đây là súng thần công nhà Nguyễn. 150 khẩu đại bác của ta phần nhiều là đại bác bắn đạn gang trúng ai nấy chết. Còn đại bác của Pháp có thể bắn ở cự ly xa từ 1.000 đến 2.000 mét, có hỏa lực mạnh, độ chính xác cao. Bên cạnh đó họ có súng trường, lựu đạn và những vũ khí tối tân khác. Trong khi đó, nhà Nguyễn vẫn dùng súng hỏa mai, thứ vũ khí từ thế kỷ 16. Hỏa mai được kích hoạt bằng cách dí một sợi dây thừng cháy chậm vào lọ thuốc chứa thuốc khô và bắn, nên tốc độ bắn rất chậm, độ chính xác không được cao lắm, tốc độ đạn bay chậm, không thể xuyên được giáp từ khoảng cách xa và nhiều khuyết điểm khác. Chưa kể số lượng súng hỏa mai khá ít, cứ 3 đến 4 người lính mới được trang bị một súng hỏa mai. Vũ khí phổ biến vẫn là gươm, giáo, mác, voi chiến, cờ đuôi nheo, trống. Sau khi nghiên cứu tình hình, Pháp nhận thấy những điểm yếu chí mạng của đại đồn Chí Hòa. Đại đồn thiếu cao, thừa rộng, mặt thì yếu, mặt thì mạnh, hoàn toàn có thể leo vào đánh xuyên hông, đánh bọc hậu. Sade cho dàn đại bác theo phòng tuyến các chùa và trên các chiến thuyền đậu từ sông Rạch Cát qua sông Bến Nghé và sông Thị Nghè, tất cả đều nhắm vào đại đồn. 4 giờ sáng, ngày 24 tháng 2 năm 1861, Sade quyết định tấn công đại đồn Chí Hòa. Quân ta đáp trả quyết liệt, hai bên đánh nhau bằng đại bác tới sáng. Từ vùng chùa Cây Mai, để Dawson quyết định tiến quân đánh bọc hậu dưới sự yểm trợ của đại bác từ các tàu chiến. Quân Pháp đã vượt qua các hào sâu, rào tre, bãi trong và các chướng ngại khác để tấn công đại đồn. Quân địch tiến rất chậm vì hỏa lực của ta ở trong bắn ra rất quyết liệt. Từ các bờ thành, quân ta lật đổ thang tre của giặc, dội nước sôi lên chúng, ném lửa vào chúng, súng được bắn dữ dội từ các lỗ châu mai. Nhưng do Pháp dùng lựu đạn công phá, lại được đại bác yểm trợ từ xa, nên chúng đã tràn được vào trong thành. Hai bên xông vào đánh giáp lá cà, giành giật nhau từng khu vực một. Một viên tướng Pháp phải thừa nhận, trong trận đánh ngày 24 tháng 2 này, quân An Nam chấp nhận đối đầu bằng đại pháo với ta. Tuy họ yếu kém, nhưng không thấy lòng can trường của họ bị sức mẻ hay nao núng chút nào cả. Khi quân ta xung phong, tiến thẳng vào họ, thì họ thối lui nhưng không chạy, khoảng cách vẫn còn nhìn thấy nhau. Trước hỏa lực mạnh của địch, quân ta chống cự không nổi, tướng Nguyễn Tri Phương bị mảnh đại bác trúng bụng, phải ra lệnh rút quân về đồn Thuận Kiều. Ngày 28 tháng 2, Pháp chiếm Thuận Kiều, đại đồn Chí Hòa hoàn toàn thất thủ. Nhận xét về trận này, một sĩ quan Pháp đã từng tham dự cuộc công kích Chí Hòa là Philippe Pierre nhận xét về trận này, những chiến lũy mà người Việt xây dựng rất kiên cố. Quân Việt Nam rất can đảm cũng như lòng khinh thường trước cái chết. Trong khi giao chiến, họ dùng giáo, thứ vũ khí này chỉ đâm được quân địch cách 4 thước. Đó là một lối tự vệ rất can đảm, đến quân tàu cũng chưa bao giờ nghĩ đến. Còn nhà văn Phan Trần Trúc cho rằng cái thua của ta không phải vì thiếu lòng can đảm hay không phải vì thiếu tướng tài điều khiển. Sự bại trận của Nguyễn Tri Phương là lẽ dĩ nhiên vì kỹ thuật chiến tranh của Pháp tiến bộ đến giai đoạn cơ khí ở thế kỷ 19, mà quân ta thì dùng các khí giới thời phong kiến, cự địch với đại bác, thần công, súng trường, lựu đạn. Quân ta chỉ mang nào gươm, nào giáo, nào súng hỏa mai và một tấm lòng. Một viên tướng khác trong quân đội Pháp cũng khen ngợi Nguyễn Tri Phương là một vị nguyên soái anh hùng của nước Nam. Năm 1872, ông được điều về giữ chức tuyên sát đồng sứ đại thần, thay mặt triều đình xem xét các việc quân sự ở Bắc Kỳ. Tại đây, ông đã đánh dẹp giặc cướp trên đất Bắc, thu phục quân cờ đen của Lưu Vĩnh Phúc. Sau này, quân cờ đen trở thành một lực lượng chống Pháp hiệu quả ở Hà Nội. Năm 1873, khi Pháp mở rộng quy mô xâm chiếm ra Bắc, Nguyễn Tri Phương đã trực tiếp chỉ huy quân chống giữ thành Hà Nội. Quân Pháp do Francis Garnier chỉ huy đã hơn 200 quân và 2 tàu chiến, 1 tàu đổ bộ, 11 khẩu đại bác và súng trường. Quân triều đình đông hơn rất nhiều, 7.000 quân, nhưng tất cả đều được trang bị quá yếu kém, thiếu súng và thiếu sự tập luyện. Đại bác được bố trí trên mặt thành mang tính chất trang trí hơn là tính chiến đấu. Ngày 20 tháng 11 năm 1873, Pháp nổ súng đánh thành Hà Nội. Đúng 6 giờ sáng, 2 pháo thuyền trên sông Hồng từ khoảng cách 1.200 m bắt đầu bắn phá vào thành.
đây là hình ảnh hai pháo thuyền bắn yểm trợ cho quân Pháp. Đích thân Khâm Sai Nguyễn Tri Phương đứng trên tháp canh để đốc thúc binh sĩ chống trả dù ông đã bị trọng thương ở bụng. Nhưng hỏa lực của địch quá mạnh khiến cho binh lính không quen với đạn pháo bỏ chạy toán loạn khỏi thành theo cửa Tây. Chỉ trong 1 giờ, quân Pháp đã chiếm được thành Hà Nội. Con trai Nguyễn Tri Phương, phò mã Nguyễn Lâm bị trúng đạn chết tại trận. Nguyễn Tri Phương cũng bị trọng thương. Ông được lính Pháp cứu chữa để hòng mua chuộc, nhưng ông khẳng khái từ chối và nói rằng: bây giờ nếu ta chỉ gắng lay lắt mà sống, sao bằng thung dung chết vì việc nghĩa. Sau đó, ông tuyệt thực gần 1 tháng và ông mất vào ngày 20 tháng 12 năm 1873, thọ 73 tuổi. Thi hài ông được đưa về an táng tại quê nhà. Nguyễn Tri Phương là con người có dũng, có mưu, có tấm lòng trung hậu, được quân dân hết lòng tin yêu. Nhưng trong 3 trận đánh có tính sống còn của đất nước, ông đã để thua mất 2 trận, dẫn đến những hậu quả vô cùng nặng nề cho đất nước ta. Đại đội Chí Hòa thất thủ năm 1861 khiến Pháp dễ dàng chiếm Gia Định, Định Tương, Biên Hòa, Vĩnh Long. Việc đánh mất thành Hà Nội năm 1873 dẫn đến việc Pháp chiếm cả Bắc Kỳ chỉ trong 1 tháng. Vậy nguyên nhân do đâu? Khách quan, nước ta đang phải đối đầu với một đối thủ lớn, là một cường quốc lớn thứ 2 thế giới lúc bấy giờ. Họ vượt trội hơn chúng ta cả về phương tiện chiến tranh, khí giới, phương thức tác chiến, tiềm lực kinh tế, quân sự của họ vô cùng lớn. Trong khi đó, Việt Nam đang trong giai đoạn khủng hoảng của chế độ phong kiến, kinh tế, quân sự đều lạc hậu, mâu thuẫn xã hội gay gắt, nội bộ dân tộc bị chia rẽ hơn bao giờ hết. Nhưng nguyên nhân chính của chuỗi thất bại này không nằm ở đó, mà là ở những nguyên nhân chủ quan. Thứ nhất, sai lầm chiến thuật. Ngay từ đầu khi đối đầu với thực dân Pháp xâm lược, thì chiến thuật của nhà Nguyễn nói chung và Nguyễn Tri Phương nói riêng là thủ để hòa, trì cứu để đợi họ mỏi. Cụ thể, trong trận Đà Nẵng, Nguyễn Tri Phương không hề chủ trương tấn công tiêu diệt địch, mà ông chỉ chủ trương tập trung sức lực đắp lũy bao vây địch mé ngoài biển, nếu địch đánh vào thì mới chống lại. Kết quả là giặc Pháp tuy đang gặp khá nhiều khó khăn nhưng vẫn yên ổn đóng tại Đà Nẵng cho đến tận tháng 2 năm 1860 mới rút toàn bộ vào Gia Định mở mặt trận mới. Còn ở mặt trận Gia Định, năm 1860, sau khi nhậm chức ở Nam Kỳ, Nguyễn Tri Phương đã cho xây dựng đại đồn Chí Hòa để cố thủ với nhận định rằng vũ khí của Pháp có sức tàn phá mãnh liệt, quân ta dù đông dù can đảm cũng không thể giáp chiến được. Nên ông chọn cách nửa công, nửa thủ, mà thực ra thủ là chính. Vì thế quân ta đã bỏ lỡ đi rất nhiều cơ hội quét sạch quân Pháp ra khỏi bờ cõi. Ví dụ sự kiện tháng 7 năm 1860 khi quân Pháp chỉ có khoảng 800 quân ở đất Nam Kỳ, và số quân này phải dàn ra trên một trận tuyến dài 10 km. Đó là thời cơ chín mùi để chúng ta quét sạch quân Pháp khỏi bờ cõi. Chính thức giặc Jomier cũng phải thừa nhận rằng nếu họ đánh thì chúng tôi đã thất bại lâu rồi. Bởi trên cả 3 mặt trận, lực lượng của quân ta luôn lớn hơn quân Pháp. Chúng ta lại có những đoàn dân dũng luôn làm giặc thất điên bát đảo. Paul de la Perrier ghi nhận, có bao nhiêu người Việt Nam thì có bấy nhiêu trung tâm kháng chiến. Nguyễn Tri Phương là một vị tướng giỏi. Chính thực dân Pháp cũng phải thừa nhận ông là một vị nguyên soái anh hùng của nước Nam, nhưng lối đánh của ông chỉ thích hợp với kẻ thù cổ điển mà thôi, tức là đánh thành diệt viện, xây thành dàn quân theo phòng tuyến, dùng voi, dùng trống, dùng cơ nhiều hơn dùng vũ khí. Nguyễn Tri Phương đã không thích ứng được với những cuộc chiến tranh xâm lược hiện đại. Ông không phân tích và cũng không dự đoán chính xác được âm mưu của kẻ thù, nên dễ rơi vào tình thế bị động. Vì vậy, những sai lầm hạn chế của Nguyễn Tri Phương không chỉ là của riêng ông, nó là sai lầm hạn chế mang tính thời đại mà cả triều đình nước Nam, thậm chí là hầu hết các nước phương Đông thời ấy đều mắc phải. Chúng ta luôn khâm phục, kính trọng và tự hào về một Nguyễn Tri Phương mưu trí quả cảm quên mình vì nước. Ông được thờ trong đền Trung Liệt trên Gò Đống Đa với câu đối: thử Thành Quách, thử Giang Sơn, bách chiến phong trần dư xích địa, vì Nhật Tinh, vì Hà Nhạc, thập niên tâm sự vọng thanh thiên. Tạm dịch là kia Thành Quách, kia non sông, trong trận phong trần còn thước đất, là trời sao, là sông núi, 10 năm tâm sự với trời xanh. Sách Việt Nam Sử Lược nhận xét về ông: Nguyễn Tri Phương trải qua 3 triều mà nhà vẫn thanh bạch, chỉ đem trí lực mà lo việc nước, chứ không thiết của cải. Nhưng chẳng may phải khi quốc bộ sang Nam, ông phải đem thân hiến cho nước, thành ra cả nhà cha, con, anh, em đều mắc vì việc nước. Thật là một nhà trung liệt xưa nay ít có vậy. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Các bạn hãy cho chúng tôi biết những nhận xét của mình về video này để chúng tôi kịp thời chỉnh sửa nhé. Sự theo dõi, subscribe và bấm like kênh của các bạn là nguồn động viên cổ vũ rất lớn cho chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Tạm biệt.